Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Một tuần nữa đã trôi qua và cảm giác chờ đợi bao giờ cũng rất khó chịu phải không nào? Hơn nữa Black Clover lại đang đến giai đoạn cao trào, cái ngày Asta thức tỉnh trạng thái mới không còn xa nữa. Tuy nhiên, trạng thái mới không phải là thứ duy nhất đạo cơ nhận được sau đợt tập huấn. Trong chương 271 tuần này, trận chiến đầu tiên của cặp đôi Ashbe đã diễn ra. Chúng ta đã biết được nhiều hơn về Nurse và bên cạnh đó thì một khả năng cực kỳ mạnh mẽ của thành Katana do Yami để lại đã xuất hiện. Đây là một chương rất hay và có rất nhiều thông tin thú vị. Ok, hãy cùng nhau phân tích chương 271. Đừng quên lắng nghe đến phút cuối cùng nhé anh em, rất nhiều điều bất ngờ đấy. Mở đầu chương là hình ảnh trực diện trạng thái ngầu không thể tả của Nurse. Nó đẹp đến mức Asta và Libe phải há hốc mồm kinh ngạc khi quan sát khung ảnh này. Chợt nhận ra Tabata đã quên vẽ đôi cánh đen cho đàn phó. Điều đó chắc chắn không xảy ra rồi, bởi ngay trong lần đầu tiên Nurse sử dụng sức mạnh ác ma để áp chế Asta, anh ta cũng chỉ mọc sừng chứ không có cánh, rất đặc biệt phải không nào? Từ khi xuất hiện, những thứ liên quan đến Nurse hoàn toàn là bí ẩn, thông thạo cấm thuật, sách phép không có logo của Tứ Quốc. Tự nhận mình không phải là Nurse hay cực kỳ am hiểu và có khế ước với tận 4 ác ma. Bên cạnh đó, rất đáng chú ý khi những gì liên quan mật thiết đến Nurse đều là con số 4. Gia đình anh ta có 4 thành viên, sở hữu 4 ác ma, hay thắt lưng thứ Nurse mang bên mình cũng có 4 sợi. Anh em có nhận ra chúng liên quan gì với nhau không? Có một giả thuyết rất thú vị về quá khứ của Nurse, tớ sẽ nhắc đến nó ở phần cuối của video. Quay trở lại với chương 271, quyết liệt thì mới được việc. Không chần chừ, Nurse đi thẳng vào vấn đề. Anh nói rằng ở thời điểm hiện tại chỉ có một cách duy nhất để Asta mạnh mẽ hơn, đó là đoàn kết với Libe và khai thác được hoàn toàn sức mạnh triệt ma pháp từ cậu ấy. Ngay sau đó, đàn phó cắm chiếc đuôi của ác ma xuống đất. Nó lao thẳng đến chỗ Asta và tạo ra những cánh tay bọc kín hoàn toàn cơ thể hai thanh niên. Các cậu có câu, con nai vàng ngơ ngác đắp chiếc bác thợ săn, đánh giá con người qua vẻ bề ngoài là tội lỗi. Nhìn cùi bắp thế thôi chứ Asta là men của bộ truyện, ngắt thở thế nào được trong trường hợp này. Trong vô thức, não cơ kích hoạt hắc hình và dùng chuyệt quỷ kiếm phá tan những bàn tay của Nurse. Bất ngờ xuất hiện khi Libe biến thành một chibi ác ma cực kỳ dễ thương. Đây là tác dụng phụ sau khi cậu truyền sức mạnh triệt ma pháp cho Asta. Nó giống với Kimodelo lúc trước. Tuy nhiên trong trường hợp của Libe, điều này đã diễn ra trong vô thức. Chứng kiến hắc hình của Asta, Nurse giải thích vài điều về khế ước. Bản chất của nó là tạo ra một ràng buộc cho phép con người ra lệnh cho ác ma, qua đó dễ dàng khai thác và đồng nhất sức mạnh của chúng. Nhưng vì Asta đã thực hiện một khế ước bình đẳng nên cậu chỉ thụ động nhận sức mạnh từ Libe. Nói cách khác, ác ma Kun truyền vào bao nhiêu sức mạnh thì Asta sẽ sử dụng được bấy nhiêu mà thôi. Và trong trường hợp này, trạng thái hắc hình kia của Asta chỉ là sản phẩm từ sự do dỉ sức mạnh của Kun. Mới nhận có chút sức mạnh mà đã khuynh đảo giang hồ rồi, cũng rất gì và này nọ phải không anh em? Ngay lúc đó, Asta nhận ra sự quan trọng của vấn đề. Một phút bốc đồng là một đời bốc mộ. Cứ tưởng khoảng thời gian ăn nằm cùng nhau đủ để Libe hiểu được cách kết hợp sức mạnh với Asta. Mấy chap trước còn đòi chiếm luôn cơ thể thằng nhân vật chính, hùng hồn tuyên bố sẽ tiêu diệt hết ác ma trên thế giới. Vậy mà giờ đây câu trả lời vung vắn của cô cậu chỉ là chả biết tẹo nào về giao lưu phối hợp. Điều này cũng giải thích vì sao trong lần đầu khế ước với Asta, Libe lại muốn lấy cánh tay của não cơ. Cũng vì không biết truyền sức mạnh vào cho thằng ám chủ thế nào nên đành cho nó mượn vĩnh viễn cánh tay thôi anh em ạ. Nhận thấy đứng im nói nhiều với mấy thằng liều cũng không có tác dụng gì, Nurse quyết định sẽ vừa đập vừa giảng giải cho Asta hiểu thêm về khai thác sức mạnh ác ma. Anh ta thi triển một ma pháp rất đẹp, từ bóng của chính mình tạo ra hơn 20 phần thần bóng tối bao vây từ phía Asta. Đây là một trong những khả năng của Kimodelo. Nurse đã hợp nhất sức mạnh đó với bóng ma pháp. Kỹ năng này rất mạnh, những phân thân có ngoại hình và kỳ tương tự bản thể thật. Đáng sợ nhất là chúng sẽ không biến mất cho đến khi Nurse bị đánh bại. Trước đây, chúng ta vẫn thường tự hỏi, nếu những ám chủ như Hắc Tam có thể sử dụng song song hai ma pháp, một của chúng và một của ác ma, vậy điều gì sẽ xảy ra với Nurse? Anh ta có 4 ác ma thì sẽ sử dụng được 5 loại ma pháp khác nhau chăng? Trong chương này, Tabata đã trả lời câu hỏi đó. Nurse không có thêm 4 loại ma pháp mà anh ta chỉ có thể cường hóa bóng ma pháp từ sức mạnh ác ma. Nói cách khác, ác ma của Nurse không sở hữu sức mạnh chiến đấu bá đạo như Hắc Tam, qua đó mang lại cho anh ta ma pháp thứ 2, thứ 3 hay thứ 4, mà chúng chỉ tăng cường ma pháp cho vật chủ bằng những hiệu ứng nhất định. Trong trường hợp của Kimodelo là cho phép Nurse tạo ra binh đoàn bóng tối bao vây mục tiêu như thế này. Đây là kỹ năng độc nhất chưa từng xuất hiện trong series. Hơn 20 phần thân tấn công dồn dập đối thủ, sẽ không tan biến kể cả bị triệt quỷ kiếm chém và chỉ biến mất khi bản thể thật bị hạ gục. Thực sự rất đáng sợ phải không nào? Chứng kiến sức mạnh của Nurse,
Asta cảm thấy ngưỡng mộ. Hơn ai hết, cậu hiểu được trạng thái ngầu loi đoàn phó có được lúc này là thành quả của quá trình luyện tập gian khổ. Hơn nữa, để thiết lập được khế ước, người đó phải trải qua trận chiến sinh tử với ác ma, tức là Nux đã trải qua tới tận 4 trận chiến như vậy. Kỹ năng phân thân là của Gimodelo, vì thế rất có thể trong trận chiến lập khế ước với ác ma này, Nux đã đối mặt với chính những phần thân như vậy. Mấy ông mắt híp bao giờ cũng rất ngầu ma. Như được tiếp thêm động lực, Naka quyết định ngay lúc này phải vượt qua giới hạn bằng cách khai thác sức mạnh của Libe nhiều nhất có thể. Cậu nắm chặt và truyền hắc khí vào thanh katana của Yami. Ngay lúc đó một hiệu ứng vô cùng đặc biệt xuất hiện. Asta cảm nhận được bản thể thật của Nux, điều mà cậu không thể làm được trước đó. Dường như khả năng này của Asta là một bản nâng cấp của Ki, đặc biệt hơn là nó đến từ thanh kiếm của Yami. Điều này không có gì quá xa lạ. Ngay cả 3 thanh chuyệt quỷ kiếm Asta nhận được cũng có những hiệu ứng riêng biệt, nhưng sát quỷ kiếm có khả năng đâm thuê chém mướn đòi nợ bá đạo, túc ma chi kiếm lại mang hiệu ứng thâm nhập vào nội tâm người khác hay sở hữu khả năng giải độc bất tận, còn diệt quỷ kiếm lại có thể hút và giải phóng ma pháp. Nói cách khác, nếu Asta truyền hắc khí vào vũ khí, nó sẽ nhận được những hiệu ứng đặc biệt đi kèm. Rất mong đợi não cơ sẽ có riêng cho mình một bộ sưu tập vũ khí trong tương lai. Ngay sau khi phát hiện ra Nux, Asta sử dụng hắc khí tạo thành một cây roi lao thẳng đến người huynh đệ. Nó chỉ sượt qua người thôi, nhưng cũng đủ làm cho Nux giật mình. Khoảnh khắc này đã đánh dấu thêm một bước nữa trong quá trình phát triển sức mạnh của Asta. Cậu đặt tên cho thanh katana là Trảm Ma Kiếm và thẳng thắn khẳng định sẽ dùng nó để vượt qua giới hạn một lần nữa. Thái độ căm ghét của Nux với câu nói làm nên thương hiệu của Yami đã chính thức kết thúc chương 271. Đây là một điểm rất đáng chú ý. Từ lúc xuất hiện, Nux không ngừng căm ghét mọi thứ, như thể anh ta ghét chính cái thế giới này. Nhưng nếu nhìn nhận kỹ hơn vấn đề, thì Nux thực sự rất quan tâm Hắc Bộc Ngưu, đến mức dù không ở gần nhưng anh ta hiểu rõ tính cách của từng người. Nếu sắp xếp lại từng mảnh nhỏ sự kiện về Nux, sẽ có một câu chuyện thực sự rất bất ngờ. Đầu tiên có một câu hỏi được đặt ra là nếu Nux có thể khế ước với 4 ác ma, thì tại sao Hắc Tam không làm điều đó? Có lẽ nào chúng quá kiêu ngạo về sức mạnh bản thân nên không thèm đếm xỉa đến những năng lực khác? Tuy nhiên, có một trường hợp nữa đặt ra, đó là mỗi người chỉ có thể thực hiện duy nhất một khế ước với ác ma. Trong hồi ức của Libe, Minh Phủ tối tăm được ngăn cách với thế giới con người thông qua một con đường. Việc Libe có thể đi qua bức màn là vì cậu ta không có mana. Trong chương 266, chúng ta đã thấy Nux sở hữu những bộ phận cơ thể của ác ma. Chính vì thế có một câu hỏi đặt ra là từ đâu mà anh ta có những thứ này? Nux sinh ra trong một gia đình quý tộc 4 thành viên, gồm cha mẹ và một người anh em song sinh, người đó chính là Nux của quá khứ. Sau khi người anh em song sinh được Yami và Julius cử đến Space do thám, rất có thể ở Clover gia đình anh ta đã bị thảm sát, dường như nó liên quan đến ác ma. Đó là lý do vì sao Nux cực kỳ thù ghét chủng tộc này và luôn miệng nguyền rủa chúng. Trước đây chúng ta từng thấy trong khoảnh khắc cuối cùng của cuộc đời, Liz đã tự biến mình trở thành một ma thần, thế nên không thể không nghĩ rằng cha mẹ Nux cũng đã làm điều tương tự như vậy. Bên cạnh đó thì anh ta cũng là một người rất am hiểu về cấm thuật, nên rất có thể chính Nux đã biến cha mẹ mình thành ác ma và ký khế ước với họ. Vì thế trong số 4 ác ma của Nux thì 3 trong số đó là được biến đổi từ gia đình của anh ta. Còn về phần cuốn sách phép kỳ lạ, nếu anh em đang nghĩ nó là tác dụng phụ của việc sử dụng quá nhiều cấm thuật thì tớ không nghĩ như vậy. Từ khi xuất hiện, để Asta ký khế ước với Libe, Nux đã thi triển cấm thuật nghi thức kết nạp nô lệ, nhưng chúng ta hầu như không thấy tác dụng phụ gì trên cơ thể đoàn phó. Điều đó rất đáng chú ý khi mà trong quá khứ, Nero đã mọc sừng sau đó bị biến thành chim vì nỗ lực dùng cấm thuật phong ấn cho Grace và Lumire. Việc Nux không bị tác dụng phụ gì khiến tôi nghĩ rằng nó liên quan đến sách phép, tức là gia tộc Nux thực ra không phải thuộc về Clover mà họ đến từ một nơi khác. Họ rất am hiểu về ác ma và cấm thuật, thậm chí là nghiên cứu về nó. Cuốn sách chính là để thuận tiện cho họ trong việc đó. Nói cách khác, sách phép của Nux thuộc thành phần những cuốn sách dùng để thi triển các cấm thuật đen tối. Còn về phần người anh em song sinh núp lùm ở Space cũng đã vì một lý do nào đó mà gặp nạn là Ganoi của Miden, nên chắc chắn trước khi chết anh ta đã luôn miệng nhắc đến cụm từ vượt qua giới hạn. Đó chính là lý do vì sao Nux ghét Yami và cực kỳ ghét câu nói vượt qua giới hạn của Miden. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau điểm qua khá nhiều thông tin thú vị về đoàn phó của Hắc Bộc Ngưu và khả năng mới được biết đến của triệt ma pháp. Trong chương sau chắc chắn cũng sẽ là một trận chiến hết sức căng thẳng. Hãy cùng nhau chờ đợi nhé anh em. Còn bây giờ video của tôi xin được kết thúc ở đây. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.